Để tôi ăn cá nục. Cá nục nó chưa làm gì cho món cho các con ăn. Nó lò củi á mẹ. Rồi. Nước. Củi đi tay nhé cả. Một bọc có nó nữa cho một bọc lượng. Interessant. Má nó mạnh á. Đây lá nó quấn. mét, sau đó rẽ trái vào đường Trường Đúc. Dạ đúng. Này là gì ta? Ngon không mẹ? Hả? Ăn mấy bánh này cho nóng à? Này cũng cần gia đình nó làm ngon. Của mẹ hay mua hả? Đi làm mua con đó. Chỗ đó mẹ đâu có hay mua bánh ra mít đâu ta. Rớt cả nhà khiếp. Yesterday. Ôi, con sông hiền hòa chở đầy nước nặng phù sa.
Thôi con sông thiết tha chứa chan vào đường. Đũa cả. Quay đi. Đi quay cái sới này. I will go to the how far?
put it in. Sometimes people eat it like a soup. I actually don't know. Ngon thế. À, ngon hơn. Good. It's like the clam soup. Ngon đấy. Rau và ăn đi. Need to stir it up first. It's not enough ice. She's so generous with the salt. Beef here is kind of like the one we had in Taiwan. It's like very crunchy, you know? You remember that soup place? Fish fish? No, Hainan. Oh yeah. Oh, you mean the small slices? Yeah. Yeah.
Ê, bên bèo nghe. Cảm ơn. Đang 2 muỗng nước mắm này. Đầy luôn nè. Dạ. Rồi. Còn 3 thứ nữa. Dạ. Two scoop of fish sauce. Hai đứa ăn nhiều nhiều mẹ ăn ít người ăn được cuốn lắm. No, but I mean not a lot more, but like a bitch of everything. Yeah, I guess it's fine. You have a choice. The tune is so bombastic sound. Did you see that? Đây, cái này là lúc này